Bạn có bao giờ thắc mắc tại sao Trung Quốc là quốc gia lớn? Trung Quốc, quốc gia lớn nhất ở châu Á và đứng thứ 3 thế giới về diện tích, có một địa lý rất đa dạng với nhiều loại hình địa hình, từ dãy Himalaya ở phía Tây Nam đến các đồng bằng rộng lớn ở phía Đông. Quốc gia này được chia thành nhiều khu vực địa lý chính, bao gồm cao nguyên Tây Tạng, các dãy núi và đồng bằng lớn như đồng bằng Hoàng Hà và đồng bằng sông Dương Tử, đồng bằng Hoa Nam. Hoàng Hà có chiều dài khoảng 5.464 km và chảy qua nhiều tỉnh của Trung Quốc từ cao nguyên Tây Tạng đến biển Bột Hải ở phía đông. Đồng bằng sông Hoàng Hà, hay còn gọi là đồng bằng Bắc Trung Quốc, là một trong những vùng đất quan trọng nhất của Trung Quốc cả về lịch sử lẫn hiện tại. Với diện tích khoảng 409.500 km, đây là một trong những khu vực đồng bằng lớn nhất và màu mỡ nhất của quốc gia này. Đồng bằng này được hình thành qua hàng triệu năm từ phù sa bồi đắp bởi sông Hoàng Hà, một trong những con sông dài nhất thế giới. Về quy mô, đồng bằng sông Hoàng Hà là nơi cư trú của hàng trăm triệu người, làm cho nó trở thành một trong những khu vực đông dân nhất Trung Quốc. Nơi đây có đất đai màu mỡ, phù hợp cho nông nghiệp, đặc biệt là trồng lúa mì và các loại ngũ cốc khác, đóng vai trò quan trọng trong việc đảm bảo an ninh lương thực của đất nước. Đồng bằng này cũng là trung tâm của nhiều thành phố lớn và phát triển, bao gồm Bắc Kinh, Thiên Tân. Sông Hoàng Hà lần lượt chảy qua Lan Châu, Ngân Xuyên, Ô Hải, Bao Đầu, Trung Vệ, Trịnh Châu, Khai Phong, Tế Nam, Đông Dinh để đổ ra biển Bột Hải. Sông Dương Tử, con sông dài nhất châu Á và dài thứ 3 thế giới, đã bồi đắp nên vùng đất màu mỡ này qua hàng triệu năm. Nhờ lượng phù sa dồi dào từ sông, đồng bằng sông Dương Tử trở thành vùng nông nghiệp trù phú, là vựa lúa lớn nhất của Trung Quốc. Ngoài lúa gạo, khu vực này còn sản xuất nhiều loại nông sản quan trọng khác như lúa mì, ngô và các loại cây công nghiệp. Con sông chảy qua 8 tỉnh của Trung Quốc bao gồm Thanh Hải, Tứ Xuyên, Vân Nam, Trùng Khánh, Hồ Bắc, An Huy, Giang Tô, Thượng Hải. Nằm ở miền đông Trung Quốc, đồng bằng này bao gồm phần lớn diện tích của các tỉnh Giang Tô, Chiết Giang và thành phố trực thuộc Trung ương Thượng Hải. Với diện tích khoảng 210.000 km, đây là một trong những khu vực đồng bằng lớn nhất và màu mỡ nhất của Trung Quốc. Về dân số và kinh tế, đồng bằng sông Dương Tử là một trong những khu vực đông dân nhất và phát triển nhất của Trung Quốc. Thượng Hải, trung tâm tài chính hàng đầu của quốc gia, nằm ngay tại vùng đồng bằng này. Khu vực còn bao gồm nhiều thành phố lớn khác như Nam Kinh, Hàng Châu, Tô Châu và Vô Tích, là những trung tâm công nghiệp, thương mại và công nghệ quan trọng. Việc sở hữu hai trung tâm đồng bằng lớn cùng với những cuộc chiến tranh tranh giành ảnh hưởng quyền lợi của các vương quốc cổ đại của Trung Quốc. Sau những cuộc chiến tranh, kinh nghiệm rèn luyện kim loại của Trung Quốc phát triển rất nhanh, trình độ hơn hẳn những vùng xung quanh. Trung Quốc gọi vùng này là Trung Nguyên. Trước sự phát triển về rèn luyện vũ khí của vùng Trung Nguyên, các vùng xung quanh lần lượt bị viễn chinh, trong đó có đồng bằng Hoa Nam. Đây là một trong những khu vực của tộc Bách Việt bị ảnh hưởng văn hóa Trung Hoa đầu tiên, do đồng bằng nhỏ, diện tích bé, đồi núi nhiều bị chia cắt nhiều. Phương Nam lại là biển rộng lớn nên khi Trung Quốc tiến quân xuống phương Nam luồn lách qua những khe núi nhỏ, vùng đất Hoa Nam nhanh chóng trở thành vùng đất của Trung Quốc. Đồng bằng Hoa Nam, còn gọi là đồng bằng Châu Giang, là một trong những khu vực đồng bằng quan trọng và phát triển nhất ở Trung Quốc. Khu vực này nằm ở phía nam đất nước, bao phủ một phần lớn của tỉnh Quảng Đông, tỉnh Quảng Tây và đặc biệt là khu vực châu thổ sông Châu Giang. Với diện tích khoảng 40.000 km, đây là một trong những vùng đồng bằng nhỏ hơn so với các đồng bằng khác như sông Hoàng Hà hay sông Dương Tử, nhưng có vai trò rất quan trọng về kinh tế và dân số. Về kinh tế, đồng bằng Hoa Nam là một trong những khu vực phát triển nhất và giàu có nhất của Trung Quốc. Nơi đây bao gồm thành phố Quảng Châu, Thâm Quyến và Hồng Kông, là các trung tâm thương mại, công nghiệp và tài chính lớn không chỉ của Trung Quốc mà còn của cả châu Á. Đặc biệt, Thâm Quyến là một trong những đặc khu kinh tế đầu tiên của Trung Quốc, dẫn đầu trong sự phát triển của ngành công nghệ cao và thương mại quốc tế. Dân số Trung Quốc qua các triều đại phong kiến được ước tính: triều đại nhà Tần 20 triệu người, triều đại nhà Hán 58 triệu người, triều đại nhà Đường 80 triệu người, triều đại nhà Tống 100 triệu người, triều đại nhà Minh 150 triệu người, triều đại nhà Thanh 400 triệu người, ngày nay là 1,4 tỷ dân. Dân số đông giúp Trung Quốc có nguồn tri thức dồi dào, nguồn lao động chất lượng cao rất nhiều, mỗi người họ tản ra làm một chuyên ngành trong cuộc sống. Điều này giúp Trung Quốc có thể dễ dàng có được nhiều phát minh trong cổ đại, ví dụ như giấy viết, thuốc súng, la bàn, lụa, vân vân. Khi kinh tế chính trị ổn định, kinh tế Trung Quốc ngày càng phát triển như đường sắt cao tốc, đường cao tốc rất nhiều các ứng dụng như TikTok, WeChat, QQ, Baidu, Bilibili, Huawei được Trung Quốc làm chủ để đối chọi cùng với Facebook, YouTube, WhatsApp, Messenger, Google, iPhone. Ứng dụng học tập online của Trung Quốc vô cùng hiện đại, họ yêu cầu số điện thoại, số chứng minh thư căn cước công dân, đăng nhập vào tài khoản ứng dụng, nhập tên hiệu trưởng,
thầy giáo dạy mình sau đó nhập số tài khoản và mật khẩu đã trả tiền ra mua khóa học. Bạn không được quyền quay màn hình khi xem khóa học, nếu vi phạm bạn có thể bị mất tài khoản. Bạn có thể thấy chức năng chụp màn hình của Zalo bị khóa khi tôi đang xem nội dung khóa học. Người lớn muốn chơi game phải nhập căn cước công dân nếu trên 18 tuổi mới được chơi game. Đứa trẻ 12 tuổi dạy toán cao cấp đại học, đứa bé cấp 3 vô địch giải toán học Alibaba xếp trên rất nhiều người. Trung Quốc đã hạ cánh lên mặt trăng và sao Hỏa với trạm vũ trụ Thiên Cung. Trung Quốc là một trong những quốc gia đi đầu trong việc triển khai mạng 5G, với công ty Huawei dẫn đầu về phát triển hạ tầng 5G. Trung Quốc cũng rất mạnh về công nghệ trí tuệ nhân tạo, AI. Trung Quốc đã đầu tư mạnh mẽ vào phát triển trí tuệ nhân tạo và đang dẫn đầu trong một số lĩnh vực như nhận dạng khuôn mặt, giám sát bằng AI và xe tự lái. Quốc gia này đặt mục tiêu trở thành trung tâm AI hàng đầu thế giới vào năm 2030. Học tập đóng vai trò vô cùng quan trọng đối với sự phát triển của một quốc gia. Nó không chỉ ảnh hưởng đến sự phát triển cá nhân mà còn góp phần quyết định tương lai của toàn xã hội.